rồi mà lấy ăn nên bị chương cò với anh cò ấy dân đi chợ nào thiết trong lin đã chợ đi làm chạm nguyện đi đâu đi bị tông lin này bị tông đúng mình đó trong cái là bị tông lin đi khó khăn vì strength khó khăn sao mến sao trơn mến đó nấu xuống nữa coi bảo hô ra lư tay lại ít nâng máu